Today is laundry day. Got a whole basket of dirty clothes. And then gotta wash my dirty... It's supposed to be like a bed sheet, but I turned into my mattress. Yeah, my little comfy futon. Whatever. And then I have to clean my blanket. Mỗi lần hửi blanket nhớ em quá. Yeah, every time I smell my blanket, it reminds me of... Oh my god. Phê quá. Phê quá. Không biết mình có nỡ lòng mình giặt cái mền không ta? Giặt cái mền xong rồi cái mùi nó bay đi. That smell's gonna go away. Let me lay on my bed one last time so I can enjoy that smell. Okay. Đêm đi giặt. None of y'all saw that. Hell yeah. Chiều trên con phố vẫn được bên anh yêu trọn đời. Vòng tay sao em mãi nhớ mãi bóng hình ai. Phố cũ nay vẫn em rồi cô đơn. Mình anh lẻ loi mong được bên em trọn đời tình ngất ngây. Giờ bên em đã có người yêu mới bên em rồi. Vòng tay sao em mãi nhớ mãi bóng hình ai. Ok, bye bye, đi giặt đồ nha. Để hủy nó lần cuối cùng mới được. Thơm quá. Mùi mồ hôi của mình nó thơm quá. So manly and sexy. I'm sexy and I know it.